hai chị em chúng tôi có trao đổi. Sau đó thì phân nhiệm vụ cụ thể ra là Hiếu phải lấy cái gì và tôi lấy cái gì. Khi mà tôi thấy xuất hiện một cái cây xương rồng thì trong ý nghĩ của mình phải làm một cái gì đó sáng tạo, thì tôi quyết định là cây xương rồng. McAdam Chef là một thi cho những đầu bếp chuyên nghiệp. Bước vào cuộc thi này thì bạn bè cũng như là cơ quan và đặc biệt gia đình rất là ủng hộ. Một cuộc thi dù lớn hay nhỏ gì cũng là có áp lực với mỗi thí sinh, nhưng đã đến đây là những đầu bếp chuyên nghiệp thì chuyện áp lực là chuyện bình thường. Tôi sẽ là người chiến thắng. Để khử cái mùi dê thì mình phải thui trước. Món dê hấp trong cái dừa thì mình thui dê sơ, mình hấp trong nước dừa để tăng thêm cái vị hấp dẫn thì mình có thể mình cho thêm gừng và sả vô đó, không cần phải đường, một tí muối thôi để lấy vị ngọt của dê. Sả và gừng cắt sắc sợi để cho cái nước cho nó thơm, cho nó thấm vào trong cái thịt dê. Tôi thì ra thịt, anh Tâm thì lấy gia vị. Thực ra thì món dê rất khó chế biến cho những người bếp Âu. Nó là đặc trưng của những món Á như món cà ri hoặc là món bắp thấu. Cái món Âu của tôi muốn chặt chẽ về từng khâu pha chế. Còn tôi thì về món Á, món nữa là cà ri dê là sở trường của tôi. Các đầu bếp chú ý, 15 phút đã trôi qua. Các đầu bếp sẽ cần phải khẩn trương nhanh hơn để chúng ta có thể hoàn thiện phần nấu ăn của mình. Thưa quý vị và các bạn, nguyên liệu bí mật ngày hôm nay của chúng ta đó chính là thịt dê. Đây là một loại thịt khá đặc biệt bởi mùi của nó. Đôi khi thì như quý vị thấy chúng ta thường đi thưởng thức các món dê thì các đầu bếp chế biến món này sẽ cho các loại hương vị, các loại gia vị có mùi mạnh vào, ví dụ như là ngũ vị hương hay là sa tế và đặc biệt là chao. Bởi vì hương vị của chao thì không phải ai cũng có thể quen được. Tuy nhiên khi chúng ta nấu kết hợp giữa chao cùng với thịt dê lại tạo ra một mùi rất đặc biệt, rất đặc trưng và đã đưa đến một món ăn rất hấp dẫn cho tất cả những quý vị nào đã từng thưởng thức món này. Cái dầu. Đi chọn nguyên liệu về để cho mình chế biến được món ăn thật sự là có những cái khó khăn. Tôi tìm chai rượu, một cái mỡ rượu á, nó để đâu nhiều khi tôi cuống cuồng quá, tôi không biết là như thế nào. Nhiều quá phết rồi, nhiều quá, bớt lại, bớt cái này là sao? Sườn dê với lại đùi dê hầm trong cái nước sả. Cái này nó hơi giống cái món canh Việt Nam hơn. Khi mà thành thi thì gặp khó khăn đầu tiên đó là hai cái lò cháy nhưng mà gió quá, không nấu được, phải nấu bếp than.
Thêm này không? Thêm em sắc dày quá dày. Giống như là cà ri dê, nấu bật lửa lên không cháy hoài mà không sôi, phải lấy đồ lấy thớt che lại. Món dê xào lăng, dê sau khi thui cho thật là kỹ cho da săn, sau đó sắc mỏng, ướp một tí sả, một tí gừng và một tí bột cà ri, một tí nước mắm, rồi xào trong chảo cho thấm gia vị. Tiếp theo cho một ít nước cốt dừa vô, xào cho đặc lại và nêm sơ gia vị. Tôi làm một rất là ít sốt, nhưng mà khi mà tôi bỏ vào trong cái máy xay sinh tố nó to quá, đến lúc mà tới xay thì lại máy đứng. Cái món thịt dê cuốn với lại sả ăn với lại sốt cà ri. Thịt dê xay với tỏi, một ít sả băm và một ít muối với tiêu cuộn vào sả để mà cho cái thịt dê nó không khô, có bọc sơ qua với lại cái giấy bạc nướng trên than. Cái sốt mình chọn ăn với cả cái dê đó sẽ làm cái carrot puree và cái lamb curry. Món curry dê rất là nổi tiếng nhưng mình sẽ không nấu theo kiểu cách truyền thống. Trước khi tôi làm món cùng nướng cây dưa liễu thì tôi đã có hội ý với lại đồng đội của tôi. Cái dưa liễu nó gắn bó với lại cuộc đời của tôi từ thuở ấu thơ đến bây giờ. Thịt dê thì thật sự mà nói nó rất là kém gia vị, cho nên là phải sử dụng những cái gia vị nồng mùi, ví dụ như là riềng hoặc là sả hay là mắm tôm. Các thí sinh chú ý, một nửa thời gian để chúng ta thực hiện phần nấu ăn đã trôi qua. Và thưa quý vị, lúc này như quý vị thấy thì 3 vị giám khảo của chúng ta, đó chính là anh David Thái, anh Huy Khải và anh Didier, đều đang rất chăm chú để theo dõi phần thực hiện nhiệm vụ của các đội chơi trong phần thi nấu ăn này. Và điều quan trọng mà chúng tôi muốn chia sẻ với quý vị là ban giám khảo sẽ không chỉ chấm điểm khi mà các món ăn đã hoàn thành, mà ngay cả khi mà các đội chế biến thì các bạn cũng sẽ phải thật chú ý về phong cách trình diễn của đội mình, cũng như là sự kết hợp thật nhuần nhuyễn. Đây là một trong những yếu tố rất quan trọng để giúp cho mỗi đội chơi có số điểm cao. Dừa em chặt ngang
kêu chọc cái rồi ok. Món thân dê và là sườn dê nướng ướp với lại tất cả những cái gia vị hớp tạo cái mùi thơm. Khi mình nướng thì cái mùi dê nó sẽ thơm hơn, và mình ăn với lại là rau củ quả, tất cả các rau củ quả cùng ướp và mình nướng luôn. Cái này ít thôi chứ đâu có cần nhiều đúng không mày? Sở trường của mình thì chuyên về món Việt Nam nhiều hơn. Mình cũng làm trong bếp của khách sạn quốc tế và cũng có học một số cái món của Ý, của Pháp. Cái đam mê của mình muốn đưa cái ẩm thực Việt Nam đi ra ngoài khỏi đất nước Việt Nam hơn. Rồi cắt gừng nhuyễn nha, ớt nhuyễn. Dê bó xả nướng nè, nướng với mè. Cái thịt này là mình sẽ bầm nó ra cho nhuyễn và mình ướp với lại xả, bỏ mè vào khi nướng cho cái mè cuốn nè, cho nó tan cái mè ra, cái mỡ nó sẽ, cái mè của cái dầu của mè nó sẽ bay ra, nó sẽ làm bóng cái ăn của mình và nó sẽ thơm hơn. Hai chị em tôi làm bàn bạc và trao đổi để đưa ra cái món ăn để cho mình thực hiện cho nó chính xác nhất. Dê vụn nấu ra thành sốt, mình bỏ chút rượu đỏ và một chút xíu giấm balsamic mình cô lại. Tôi nhìn lại thì anh ấy đã chuẩn bị gần xong món ăn, thì lúc đó là tôi cảm thấy rất là yên tâm. Nếu mà lỡ anh ấy có gọi là nặng thì tôi nghĩ là cuộc thi này nó sẽ không thành công đối với tôi với anh ấy. Nước sốt là trao tay nó ra, hỏi là nước dừa tươi. Có riềng, hành tím và mắm tôm để quyện lại. Các đầu bếp thân mến, như vậy là chúng ta chỉ còn lại 15 phút nữa thôi. Vì vậy mà tất cả các anh chị sẽ phải thật khẩn trương. Thưa quý vị, khi mà chúng ta đến với các quán bán thịt dê, chúng ta thường bắt gặp những cái món rất là thông dụng như là dê thui này, rồi là dê nướng sa tế hay là nướng ngũ vị hương. Tuy nhiên, khi nhắc tới nguyên liệu là thịt dê thì chúng ta không thể không nhắc tới món lẩu. Lẩu dê được chế biến theo rất nhiều cách. Theo như Danh Tùng được biết thì có món lẩu nấu chao này, rồi là lẩu nấu theo kiểu như là phở bò, gồm có các cái gia vị nguyên liệu như là thảo quả, quế hồi, và đặc biệt hơn nữa đó chính là lẩu nấu với các vị thuốc bắc. Đây là một món ăn cũng rất dễ ăn và cũng rất là ngon. Nếu như quý vị có dịp thì quý vị hãy thử những món ăn này nhé. Còn chương trình ngày hôm nay thì Danh Tùng tin chắc rằng sẽ có những món ăn mà quý vị chưa từng thưởng thức.